Chào mừng quý nhà đầu tư và các bạn đã đến với chương trình Maxilec. Tôi là Ngọc Châu, chuyên viên phân tích của công ty cổ phần chứng khoán Mirae Asset Việt Nam. Hôm nay chúng ta hãy cùng tìm hiểu về mã chứng khoán TNG của công ty cổ phần đầu tư và thương mại TNG. TNG hoạt động chủ yếu trong lĩnh vực may công nghiệp và xuất khẩu. Hoạt động chính của công ty là sản xuất các sản phẩm dệt may và phụ kiện, in và thêu công nghiệp và sản xuất các sản phẩm may mặc. Công ty cũng tham gia vào hoạt động kinh doanh bất động sản thông qua một số dự án về bất động sản nhà ở và bất động sản khu công nghiệp. Hiện tại, hoạt động sản xuất hàng may mặc là hoạt động chủ lực của TNG, là một trong các nhà sản xuất hàng may mặc hàng đầu Việt Nam. TNG sở hữu một danh mục khách hàng đa dạng ở nhiều thị trường chủ lực của Việt Nam và công ty cũng xuất khẩu sản phẩm đến hơn 50 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới. Và hiện tại, hai thị trường chủ lực của TNG là thị trường Bắc Mỹ và thị trường châu Âu. Về cơ cấu cổ đông cập nhật đến cuối năm 2024, 84% cổ đông của TNG là cổ đông trong nước và 16% là cổ đông nước ngoài. Trong đó, 82% cổ đông của TNG là cổ đông cá nhân và 18% là cổ đông tổ chức. Và theo tỷ lệ sở hữu, hơn 60% cổ đông của công ty là các cổ đông nhỏ và các cổ đông lớn chiếm 40%. Về cập nhật hoạt động kinh doanh mới nhất của công ty, và trong quý 2 thì doanh thu của TNG tăng 16% so với cùng kỳ ở mức 2.527 tỷ đồng. Tuy nhiên, giá vốn hàng bán của công ty tăng 19,5% so với cùng kỳ lên mức 2.159 tỷ đồng. Do đó, lợi nhuận gộp của công ty trong quý 2 duy trì đi ngang so với cùng kỳ, đạt mức 358 tỷ đồng. Và tỷ suất lợi nhuận gộp của công ty thu hẹp xuống còn 14,1%, qua cơ bản 10%, cũng như là việc đẩy nhanh đơn hàng trong thời gian hoãn thuế của Hoa Kỳ. Trong quý, chi phí tài chính của công ty ở mức 97,5% và giảm hơn 21% so với cùng kỳ, trong khi các chi phí khác như chi phí quản lý doanh nghiệp và chi phí bán hàng duy trì đi ngang so với cùng kỳ. Do đó, lợi nhuận hoạt động và lợi nhuận sau thuế quý 2 của TNG đạt mức 148 tỷ đồng, tăng 29,3% so với cùng kỳ và 120 tỷ đồng, tăng 39,5% so với cùng kỳ. Trong 6 tháng, doanh thu và lợi nhuận sau thuế hợp nhất của TNG đạt mức 4.038 tỷ đồng, tăng 14,5% so với cùng kỳ và 163 tỷ đồng, tăng 25,8% so với cùng kỳ. Một điểm đáng lưu ý khác là trong 6 tháng đầu năm, số lượng nhân viên của TNG tăng 3,3% so với cuối năm 2024, đạt mức 19.693 người. Do hoạt động kinh doanh của TNG gắn liền với sự phát triển của ngành dệt may Việt Nam, vì vậy trước khi đi đến dự phóng riêng về doanh nghiệp, chúng ta hãy xem qua một số điểm dự phóng của ngành trong thời gian đến. Đầu tiên là về các tác động của thuế quan đối ứng trong thời gian tới. Hiện tại, các chỉ số lạm phát ở thị trường Hoa Kỳ đã ghi nhận mức tăng trở lại trong tháng 6 và tháng 7. Và do đó, có thể thấy tác động của thuế đối ứng đã dần được chuyển sang giá hàng hóa ở thị trường Mỹ và người tiêu dùng cuối cùng. Và mức giá tăng cộng với việc niềm tin tiêu dùng vẫn tiếp tục duy trì ở mức thấp, nhiều khả năng sẽ làm ảnh hưởng đến việc tiêu thụ hàng dệt may ở thị trường Mỹ trong 6 tháng cuối năm. Hơn nữa, các tác động hiện tại chỉ mới đến từ mức thuế quan 10% trong giai đoạn hoãn thuế. Trong thời gian tới, một khi các mức thuế quan cao hơn được áp dụng, chúng tôi cho rằng ảnh hưởng lên về mặt giá ở thị trường Mỹ nhiều khả năng sẽ lớn hơn. Ngoài ra, Mỹ đang nhắm vào Ấn Độ với mức thuế quan 50% và Trung Quốc có thể là mục tiêu tiếp theo. Và chúng tôi cho rằng các mức thuế quan liên quan đến việc tiêu thụ dầu của Nga nhiều khả năng sẽ khó có thể được đàm phán trong thời gian ngắn. Và do đó, ảnh hưởng về giá đối với người tiêu dùng trong thời gian tới về sản phẩm dệt may của hai quốc gia này nhiều khả năng sẽ gia tăng và làm suy giảm hơn nữa nhu cầu về sản phẩm dệt may đến từ hai quốc gia này. Một vấn đề khác cần nhấn mạnh là thuế quan cho các ngành cụ thể trong thời gian đến. Vì chúng tôi cho rằng các loại thuế quan này sẽ nhằm mục đích duy trì vị thế dẫn đầu của Mỹ trong các ngành công nghệ cao và các ngành thâm dụng vốn như là luyện kim, bán dẫn và đóng tàu, và không nhằm vào các ngành thâm dụng lao động như là ngành dệt may. Tuy nhiên, kết hợp với các mức thuế quan gần đây thì tác động tích lũy về mặt giá lên thị trường Mỹ nhiều khả năng sẽ cao hơn trong thời gian tới và sẽ gây áp lực cho nhu cầu chung tại thị trường nước này. Với các góc nhìn nêu trên, chúng tôi cho rằng mặc dù chi tiết các thỏa thuận thuế quan hiện tại vẫn chưa được công bố và các nước vẫn tiếp tục đàm phán sau thời gian áp dụng mức thuế mới, thì tình hình cạnh tranh của các nước xuất khẩu dệt may lớn vào thị trường Mỹ
ngoại trừ Trung Quốc và Ấn Độ, nhìn chung vẫn sẽ duy trì tương tự như thời điểm trước thuế quan. Và trong bối cảnh đó, chúng tôi cho rằng Việt Nam sở hữu một số lợi thế so sánh khi các nước đối thủ tiếp tục ghi nhận các vấn đề riêng của họ. Hiện tại, hàng dệt may Trung Quốc vẫn tiếp tục chịu ảnh hưởng bởi mức thuế 30% và căng thẳng Mỹ-Trung nhìn chung vẫn chưa được giảm bớt. Chúng tôi cho rằng các sản phẩm của dệt may của Trung Quốc trong thời gian tới nhiều khả năng sẽ khó có thể lấy lại thị phần và xu hướng giảm thị phần của hàng dệt may Trung Quốc sẽ tiếp tục trong thời gian đến và điều này sẽ có lợi cho hàng dệt may Việt Nam. Bên cạnh đó, Ấn Độ hiện tại đang phải đối mặt với mức thuế 50%, thậm chí ngay cả khi không có mức tăng thuế liên quan đến dầu Nga, chúng tôi cho rằng mức thuế trước đó 25% vẫn sẽ gây ra sự khó khăn cho hàng dệt may Ấn Độ tại thị trường Mỹ. Và một khía cạnh khác là Ấn Độ và Pakistan hiện tại vẫn đang căng thẳng tại khu vực biên giới, do đó nhiều khả năng sẽ khiến khách hàng e ngại trong việc đặt hàng. Một nhà xuất khẩu dệt may khác là Bangladesh hiện tại tiếp tục duy trì đà cải thiện về thị phần tại thị trường Hoa Kỳ. Tuy nhiên, ở nước này căng thẳng chính trị vẫn đang tiếp diễn và chúng tôi cho rằng sự bất ổn này sẽ đặt ra rủi ro đối với ngành dệt may ở Bangladesh. Và đối với Campuchia thì hiện tại nước này đang được hưởng mức thuế thấp hơn một chút so với các đối thủ khác là ở mức 19%. Tuy nhiên chúng tôi cho rằng mâu thuẫn biên giới giữa nước này và Thái Lan thời gian gần đây sẽ có tác động tiêu cực đến sự ổn định của nước này và ngành dệt may của Campuchia. Ở các thị trường trọng điểm còn lại, chúng tôi cho rằng khi khó khăn về mặt thuế quan ở thị trường Mỹ phát sinh, thì cạnh tranh ở các thị trường còn lại chắc chắn sẽ gia tăng. Tuy nhiên, Việt Nam hiện tại đã và đang ký kết nhiều hiệp định thương mại tự do với nhiều nước, do đó sở hữu một số lợi thế so sánh đối với các nước đối thủ tại Đông Nam Á và Nam Á. Cụ thể tại các thị trường châu Á, Nhật Bản và Hàn Quốc, Bangladesh và Pakistan hiện tại vẫn chưa ký hiệp định thương mại tự do, do đó hàng dệt may của hai nước này khi xuất sang hai thị trường Nhật Bản và Hàn Quốc sẽ phải chịu mức thuế quan tương đối cao. Bên cạnh đó tại thị trường EU thì bắt đầu từ năm nay, hầu hết hàng dệt may của Việt Nam sẽ được hưởng mức thuế 0% theo Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam châu Âu. Với các góc nhìn tích cực về ngành, chúng tôi cho rằng trong 6 tháng cuối năm, kết quả kinh doanh của T&G sẽ tiếp tục duy trì diễn biến tích cực. Trong kịch bản cơ sở của chúng tôi dự phóng số lượng nhân viên của T&G trung bình trong năm 2025 cũng như là doanh thu trên từng nhân viên sẽ đạt mức lần lượt là 20.000 người và 400 triệu đồng trên từng nhân viên. Do đó, chúng tôi dự phóng doanh thu năm 2025 của T&G có thể đạt mức 8.000 tỷ đồng và tăng 4,5% so với cùng kỳ. Chúng tôi dự phóng các khoản mục chi phí của T&G như chi phí bán hàng và chi phí quản lý doanh nghiệp sẽ tăng nhẹ do tác động của lạm phát. Do đó, chúng tôi dự phóng lợi nhuận hoạt động và lợi nhuận sau thuế năm 2025 của T&G có thể đạt ở mức 421 tỷ đồng, tăng 5,1% so với cùng kỳ và 346 tỷ đồng, tăng 9,8% so với cùng kỳ. Tiếp theo chúng ta hãy cùng xem xét về mức định giá của cổ phiếu T&G. Chúng tôi sử dụng phương pháp chiết khấu dòng tiền tự do FCFF để xác định giá trị hợp lý của cổ phiếu T&G với tỷ suất lợi nhuận yêu cầu ở mức 13% một năm và tăng trưởng dài hạn sau năm 2035 ở mức 0%. Do đó, chúng tôi xác định mức giá trị hợp lý của cổ phiếu T&G ở thời điểm hiện tại ở mức 25.000 đồng một cổ phiếu. Và so với mức giá thị trường hiện tại, chúng tôi tiếp tục duy trì khuyến nghị tăng tỷ trọng và chúng tôi cho rằng cổ phiếu T&G hiện tại là một sự lựa chọn tương đối hấp dẫn. Bên cạnh các điểm tích cực, chúng tôi khuyến nghị cần lưu ý một số rủi ro trọng yếu khi đầu tư vào cổ phiếu T&G. Rủi ro lớn nhất đến từ những bất ổn về chính sách thương mại của Hoa Kỳ và hiện tại Việt Nam vẫn đang tiếp tục duy trì thặng dư thương mại đối với nước này. Do đó, có thể đem đến những biến động về mặt vĩ mô và ngành trong thời gian đến. Bên cạnh đó, T&G thường xuyên duy trì cấu trúc tài trợ vốn thông qua nợ vay và đòn bẩy và điều này sẽ đem đến nhiều rủi ro nếu có sự biến động về các chính sách liên quan đến trái phiếu và lãi suất trong thời gian tới. Một yếu tố rủi ro khác đến từ sự biến động về tỷ giá Việt Nam đồng và đô la và điều này liên quan trực tiếp đến các chính sách trong thời gian tới của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam cũng như là Cục Dự trữ Liên bang Hoa Kỳ. Đến đây, thời lượng của chương trình MaxSelect đã kết thúc. Cảm ơn quý nhà đầu tư đã quan tâm theo dõi. Quý nhà đầu tư hãy đăng ký kênh và bấm chuông để không bỏ lỡ những thông tin mới nhất từ chương trình. Và bây giờ xin chào và hẹn gặp lại quý nhà đầu tư trong các số phát sóng tiếp theo.